Có những lúc ta nghĩ mình lãng tử, với nỗi buồn nét bút mãi ngẩn ngơ. Để quên đi chỉ biết rằng lãng tử những yêu thương ta đã gửi năm nào. Mời quý vị lắng nghe bài thơ Lãng Tử của tác giả Tôn Trang Huỳnh qua giọng ngâm nghệ sĩ Thúy Vinh. Đoạn kết nửa chừng rơi.